Xin chào, tên tôi là Bruce và hôm nay tôi cùng bạn thực hiện một trong những chủ đề yêu thích nhất mọi thời đại của tôi, đó là con số. Và chúng tôi sẽ tổ chức một hội thảo mà chúng tôi sẽ đề cập đến rất nhiều điều mà tôi có được nhiều câu hỏi về điểm. Những câu hỏi phổ biến nhất mà tôi nhận được là về phân tích điểm và hình cũng như cách dựng điểm và hình, và vì vậy tôi sẽ xem xét trong 2 phân đoạn 30 phút tiếp theo mà hầu hết các câu hỏi đó và giải quyết một số các công cụ biểu đồ điểm bên trong biểu đồ chứng khoán và bắt tay ngay vào công việc và bắt đầu đạt được khả năng biểu đồ điểm. Và con số đáng chú ý này là một trong những phương pháp lập biểu đồ lâu đời nhất. And point and figure has been around for hundreds and hundreds of years, and it actually precedes traditional vertical bar biểu đồ chart. thanh dọc truyền thống. Vì vậy, hãy chỉ vào hình. Chúng ta có thể làm được rất nhiều điều, nhưng với phương pháp Wyckoff thì có một cách tiếp cận rất cụ thể mà chúng ta sẽ sử dụng, và tôi sẽ nói về nó trong suốt 2 phân đoạn 30 phút tiếp theo. The big difference, point and figure really has two general approaches. One is that there's a phân tích theo chiều dọc với con số điểm, và with point and figure, sau đó có một phân tích theo chiều ngang hoặc phương pháp đếm cho con số điểm Wyckoff. Đặc biệt sử dụng phương pháp theo chiều ngang, và điều này đã có từ những năm 1800 và các nhà giao dịch chứng khoán vào thời của họ đã sử dụng điểm và con số để không chỉ theo dõi xu hướng của thị trường đối với từng loại cổ phiếu, mà còn sử dụng điểm và hình để một trong những thuộc tính vô cùng quý giá mục tiêu giá với hình điểm di chất 2. Wyckoff đã phát triển nó thành một phương pháp rất cụ thể để làm thế nào phân tích biểu đồ thanh dọc của bạn với phân tích con số điểm quả. Và vì vậy những gì chúng ta sẽ làm là chúng ta sẽ giới thiệu. Bây giờ hãy để tôi nói một vài điều về giáo dục con số điểm, và đó là bác sĩ đó hằng thận trọng, và tôi bắt đầu giảng dạy khóa học sau Đại học Wyckoff vào năm 1990, và chúng tôi bắt đầu với một khóa học sau đại học kéo dài 115 tuần trên lớp. Và những gì chúng tôi phát hiện ra là chúng tôi không thể thực sự dạy những gì chúng tôi cần dạy trong hình điểm, khu vực điểm, và vì vậy chúng tôi hầu hết học sinh khó nắm bắt được đồ thị điểm. Mặt so với biểu đồ thanh dọc truyền thống, và vì vậy giải pháp của chúng tôi cho vấn đề đó là chúng tôi bắt đầu dạy một lớp học kỳ thứ 2, và hầu hết được dành cho phân tích con số điểm. Và điều mà chúng ta sẽ không làm hôm nay mà chúng ta đã dành rất nhiều thời gian, và tôi có thể sau này chúng ta có thể quay lại và nói về điều này là xây dựng biểu đồ xây dựng. Cái mà chúng ta việc cần làm là chúng tôi sẽ để C-com thực hiện tất cả công việc xây dựng biểu đồ cho chúng tôi, nhưng nó rất hữu ích cho bạn với tư cách là người dành một con số cụ thể để thực hiện và xây dựng biểu đồ cho một số cổ phiếu yêu thích của bạn. Suy nghĩ đó, chúng ta hãy chuyển sang phương pháp biểu đồ hình điểm. Vấn đề là về điểm. Sử dụng trục 10 của biểu đồ theo cách khác.
the same in that Mức giá đó là price được vẽ trên trục Y là mức. is plotted on the y-axis, the level of price, but the x-axis on a vertical Biểu đồ bar thanh dọc chart thực sự là một hằng is số, do actually đó, a nó là constant. So it's a một hằng số constant dựa trên based thời on gian. time. Vì vậy, nếu So chúng ta if đang we're xem looking xét at các thanh daily dọc hàng ngày vertical thì đó là bars, một. it's one Thanh mỗi bar ngày per và mỗi day, ngày and sẽ every nhận day được một. gets an Mục entry. có một thanh nhưng với gets a điểm nằm bar. ngang. But with horizontal Trong hình, point and figure việc đếm các mục counting, trong the entries mỗi in cột each dựa trên độ biến column động. Vì vậy, are based on volatility. So trục the 10 là một hàm x-axis của is a độ biến động, function of không phải volatility, là hàm của thời not a gian. function of Vì vậy bạn time. có thể nói, So you could say biến động theo thời volatility gian nhưng bạn phải in có time, but you have to have một an sự kiện biến động xảy ra để chuyển. volatility event occur to go over to the next column, and it's always going to be a reversal of the xu hướng trước đó, và chúng ta có thể định nghĩa điều đó theo những cách khác nhau, và chúng ta thực hiện điều đó ở đây, và vì vậy chỉ cần nhìn vào những gì chúng ta hôm nay tôi sẽ trình bày. Hãy để tôi cho bạn thấy rằng chúng ta sẽ nói the law of cause and effect. That's the primary law that is at work with phép đếm điểm, và vì vậy chúng tôi xác định and so we define a nguyên nhân trong số đếm của cause mình, và in vì our vậy chúng tôi sẽ nói and so we'll talk nhiều. Chúng ta sẽ nói về tất cả những điều này khi chúng ta nghiên cứu điểm và study point and figure tính toán theo chiều ngang trong counting các lĩnh vực areas of accumulation and distribution. tích lũy và phân phối lại, và đây là nơi chúng ta tính toán chính. Chi tiêu thời gian về cách sử dụng điểm cho công cụ biểu đồ của bạn trong những mẹo và thủ thuật nhỏ quan trọng cần thiết cho phân tích theo chiều ngang của chúng tôi. Sau đó chúng tôi sẽ kết thúc bằng một số nghiên cứu điển hình, và điều này sẽ có lẽ các nghiên cứu điển hình về con số điểm sẽ giúp minh họa các khái niệm mà chúng tôi đang nói đến. Vì vậy ở đây chúng tôi có thể thấy rằng đây là một ví dụ về công cụ biểu đồ của chúng tôi, và vì vậy chúng ta có thể thấy ở đây rằng bản thân biểu đồ không quan trọng vào thời điểm này. Chúng ta chỉ muốn xem các công cụ chính mà chúng ta sẽ sử dụng để xây dựng biểu đồ. Vì vậy hãy để tôi sẽ để tôi lấy công cụ của mình ở đây theo cách tôi muốn. Bạn phải thứ lỗi cho tôi vì tôi không phải, đó không phải là việc mà here we have the construction. We can thấy see rằng ở that trên đây, up here, đây là nơi chúng tôi thấy this is where we see phương pháp xây the dựng mà chúng tôi sử dụng. methodology that we use. Vì vậy chúng tôi đang sử dụng dữ liệu hàng ngày. Chúng tôi đang sử phương pháp đảo ngược một hộp, và vì vậy đây là các cột mà phân tích của chúng tôi diễn ra, và vì vậy trong trường hợp đảo ngược một hộp, vì vậy chúng tôi có một tình huống đặc biệt là phương thức một hộp phải có ít nhất 2 mục trong đó, và vì vậy bạn sẽ quen với điều này, nhưng đây là điều mà mọi người thường nhầm lẫn. Biểu đồ điểm và hình không thực hiện đúng điều này đối với phương pháp Wyckoff. Taget.com mà tôi nghĩ có một công cụ biểu đồ điểm cực kỳ tốt là nó thực hiện chính xác một cách tự động, và vì vậy chúng ta có thể thấy ở đây đảo ngược một hộp chỉ là một điều tiêu chuẩn. Mục trong mỗi cột, và vì vậy ở đây bạn có thể thấy 10 luôn là mục tăng và số 0 là mục giảm. Vì vậy bạn có thể thấy 134 đối với Boeing ngay tại đây. Chúng tôi đã we went down. We can see two down entries, and up, which là 10, và sau đó là 2 mục dưới là chữ O, và sau đó nó muốn tăng trở lại. Vì vậy chúng tôi sẽ tự động di chuyển khi chúng tôi có
Một hộp đi qua một trong trường hợp này. Là một hộp là 2 điểm vì chúng tôi có hơn 100 và vì vậy việc mở rộng quy mô thực sự quan trọng và chúng tôi sẽ nói nhiều về sau đó, nhưng ở đây chúng ta có thể thấy chúng bắt đầu bằng cách đi lên và sau đó nó tăng lên 1 điểm và sau đó Boeing quay xuống và vì vậy chúng ta phải có quy tắc tối thiểu là 2 mục trong mỗi cột cho một hộp. Chúng ta có thể thấy ở đây nó tăng lên. Tôi sẽ làm rõ điều này để bạn có thể thấy rằng có một dòng tăng và sau đó ngay lập tức nhập vào cột đó, đó là 10 đó. Chúng tôi tiếp tục trong cùng một cột đó với 2. Chuyển động đi xuống là 2 điểm và 2 điểm và nó giảm ngay xuống. Giảm xuống 132. Bây giờ chúng tôi có 3 yêu cầu tối thiểu của 2 mục nhập trong một hộp đảo ngược một cột và bây giờ nó tăng trở lại. Nó đã tăng từ 132 trở lại 134 và vì vậy bây giờ chúng ta có thể di chuyển qua lại một và ở đây chúng ta có một mục nhập và sau đó xem điều gì xảy ra ở đó. 246 điểm di chuyển xuống dưới bởi vì chúng tôi chỉ có một mục trong cột đó. Chúng tôi có thể đánh dấu 6 điểm di chuyển xuống bằng các số không trong cùng cột đó và sau đó xem điều gì xảy ra. Chúng tôi đáp ứng yêu cầu tối thiểu chúng ta có. Sau đó chúng ta có, vì vậy chúng ta đang ở trên đó. Cách đánh số ở đây sau 1 phút và sau đó chúng xem cái gì tình cờ là nó tăng lên và nó tăng lên 2, 4, 6, 8, 10, 12 điểm. Vì vậy nó đã tăng từ 128 lên 140 và nó thực hiện tất cả trong một cột mà không có bất kỳ pullback nào. Vì vậy nếu có bất kỳ pullback nào của 2 điểm, chúng tôi sẽ xuống mục nhập nhưng không có mục nào và cứ thế chúng tôi đi lên và sau đó có 3 điểm. Các yêu cầu tối thiểu của 2 mục trong một cột, vì vậy tất cả chúng đều giảm và sau đó nó tăng lên, tiếp tục tăng. Trung Quốc đi sang phải đến 148. Được rồi, đó là hộp đảo ngược 2 mục trong một cột. Nếu bạn từng thấy biểu đồ điểm và hình, rằng đó không phải là cách xây dựng phù hợp cho điểm cổ xưa cũ của Wyckoff và ngày trước đã sử dụng quy ước 2 điểm này cho một hộp đảo ngược. Vì vậy hãy ghi nhớ điều đó. Bây giờ điều tiếp theo là chúng ta tóm tắt một điều khác về một hộp là chúng ta có xu hướng sử dụng phương pháp đảo ngược một hộp khớp với biểu đồ thanh hàng này. Vì vậy đây là một quy tắc chung. Vì vậy biểu đồ thanh hàng thông thường, phương pháp đảo ngược một hộp với biểu đồ dọc đảo ngược một hộp 3. Biểu đồ thanh dọc hàng tuần và do đó 3 hộp xếp hàng với một hộp hàng tuần. Quy tắc chung. Bây giờ chúng ta hãy nói thêm một chút là chúng tôi đang thực hiện các biểu đồ thanh dọc hàng ngày hoặc hàng tuần và chúng tôi muốn tạo ra một con số cụ thể về điều đó. Daily period. We do not use weekly for drawing point and figure charts. We always use daily. What we do is we change the time period with the number of điểm đảo points ngược. of reversal. Vì vậy 3 hộp sẽ So 3 box takes đảo ngược nhiều hơn để chuyển sang cột tiếp theo. To go to the next column hơn một hộp và vì vậy chúng tôi luôn làm hàng ngày. Chúng tôi luôn thực hiện tắt loại.
Thứ mà chúng tôi có thể chơi với để thêm dữ liệu, kích thước này chỉ cung cấp cho bạn kích thước của chính biểu đồ để bạn có thể làm cho chúng lớn hơn cho đến khi nhìn vào những bạn không nhận được nhiều dữ liệu hơn mà bạn chỉ nhận được một đồ lớn hơn là những tháng ở đây chúng ta có thể thấy ẩn tháng rõ ở đây bạn có thể thấy những con. Năm và vì vậy năm là một tháng của tháng 5 7. Xảy ra ở đây tháng 9 vì vậy đây là mục nhập đầu tiên trong tháng 9 và vì vậy tất cả dữ liệu này ở đây là tất cả dữ liệu 9 và sau đó xem điều gì sẽ xảy ra. Chúng tôi không cho phép biểu đồ cho hoặc không nhìn tốt với chúng ta làm gì là viết một chữ cái đề. Và sau đó chúng ta quay lại một và bắt đầu năm mới và vì vậy đây là cách để bạn theo dõi thời gian vì hãy nhớ rằng đây là một chức năng của tổng biến động vì vậy hãy trên đây số 3 đến số 4 vì vậy bạn có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bạn có bao nhiêu trong tháng 4 bạn chỉ từ tháng 4 đến tháng 5 ngay tại đây vì vậy bạn có thể thấy rằng các biểu đồ này là một chức năng của biến động không phải là một chức năng của thời gian vì vậy chúng tôi sẽ tiếp tục và ở đây chúng tôi muốn chuyển sang hàng tuần và vì vậy hàng tuần là một hộp 3, nó không thực sự là hàng tuần, vì vậy hàng ngày ở đây để chúng tôi đang sử dụng dữ liệu hàng ngày, chúng tôi đang sử dụng phương pháp cao đến thấp và quy ước chia tỷ lệ của chúng tôi là đảo ngược 3 hộp. Điều này có nghĩa là chúng tôi phải có tối thiểu 3 mục nhập trong một chuyển sang một cột mới và tăng hoặc giảm để chúng ta có thể thấy ở đây rằng hầu hết tất cả những cột này đều lớn hơn 3. Vì vậy, một lần nữa, đây là 2 xe đạp hoặc chia tỷ lệ 2 điểm để chúng ta có thể thấy ở đây có sự đã giảm từ 180 xuống 164. Và vì vậy đây là một sự sụt giảm lớn khi chúng tôi có 4 mục, chúng tôi có 8 mục nhập, chúng tôi phải 3 để từ chối, vì vậy chúng tôi đang đi lên. Chúng tôi đi lên 5 ông và sau đó từ chối rất tốt theo phương pháp tiêu chuẩn đề. Lập biểu đồ này khi chúng ta đi lên và đi xuống một, vì vậy chúng ta ở 182 và chúng ta đi lên và đi xuống để có một chuyển động dưới 180 có thể đến 179 hoặc 179 và 1 phần 8 thứ 8 hoặc nói 179 10 đại loại như thế. Nhưng cho đến khi nó đi đến 178 bạn không có mục nhập vào ông tiếp theo đi xuống. Vì vậy ở đây một từ 182 đến 180 ngay tại đây nó kết thúc và giảm xuống các điểm và sau đó Boeing tiếp tục đi xuống và do đó nó đã giảm tổng cộng 8 mục xuống dưới và sau đó quay ngược lại, nó phải đi lên ít nhất 3, 1, 2, 3 để đi lên và đi lên. Vì vậy lên một ông và sau đó là 1, 2, 3. Ngay khi bạn nhận được mục thứ 3 trong cột đó, ngay bây giờ bạn có thể biến cột này thành một cột mới gồm các chữ 10 và vì vậy trong trường hợp này, chúng ta có một chuyển động gồm 6 mục nhập hoặc 2 nhân 6 12 điểm lên và vì vậy chúng ta có thể thấy rằng đây là quy ước cơ bản về cách thực hiện một hộp 3 đảo ngược 3 bằng cách di chuyển sẽ cho chúng ta các cấu trúc lớn hơn nhiều và phương pháp ngang, chúng ta sẽ nhận được số lượng lớn hơn nhiều. Với phương pháp đảo ngược 3 ông, hãy xem liệu chúng ta có thể tìm thấy một ở đây không. Đây là 3 bằng cách di chuyển.
yêu cầu ít nhất 3 mục trong mỗi cột. Bạn có thể thấy ở đây có ít nhất 3 mục giảm, vì vậy nó đã đi vào. Tháng 12, xem đã đi rồi nó giảm. 3 vì vậy nó tăng và giảm một rồi. Giảm 3 số 0 và sau đó nó tăng trở lại. Biểu đồ này để bạn có thể thấy rằng đó là yêu cầu tối thiểu trong hầu hết các trường hợp. Nó còn nhiều hơn thế này nên bạn đó là một động thái khá lớn cần thiết để có thể tiếp tục. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng biểu đồ dọc. Chúng tôi phân tích biểu đồ dọc của chúng tôi và vì vậy trong trường hợp này, chúng tôi có hai sơ đồ và tích lũy này với một lò xo và đây là hỗ trợ cuối cùng và giai đoạn C. Chúng tôi tính toán từ điểm hỗ trợ cuối cùng, đây là lần kéo cuối cùng xuống mức thấp cao hơn trước khi nó nhảy lên và ra khỏi vùng tích lũy. Sau đó chúng tôi tính toán theo chiều ngang. Chúng tôi có xu tính toán theo phân đoạn nhưng đó là để tính sau. Điểm hỗ trợ cuối cùng ở đây đến đỉnh điểm bán ra ở đây và vì vậy chúng tôi sẽ tìm những điểm này trên biểu đồ điểm và hình của chúng tôi. Và chúng tôi sẽ đếm từng cột. Tôi sẽ chỉ cho bạn cách tính làm điều đó trên cái này. Chúng ta có thể thấy điểm hỗ trợ cuối cùng ở đây. Đỉnh điểm bán như một quy tắc chung. Vì vậy chúng ta sẽ tính số lượng nhỏ hơn để thận trọng nhưng mà chúng ta thực hiện trên biểu đồ. Sau đó chúng tôi chuyển phân tích đó sang điểm cho biểu đồ của bạn và vì vậy ở nơi các sơ đồ này được xuất bản để bạn có quyền truy cập vào chúng. Ngay vào bờ truy cập bạn có thể hãy nhìn vào điều đó. Vì vậy bây giờ chúng ta hãy chuyển sang ví dụ và ở đây chúng ta có một chỉ số để chúng ta có thể thực hiện các số liệu chính xác về các chỉ số. Có thể thực hiện chúng trên các loại hàng hóa, trên các cổ phiếu riêng lẻ, ETF, bất kể đó là giao dịch gì và nói chung, bạn chỉ cần muốn đảm bảo thị trường tốt. Vì vậy trong trường hợp cụ thể này, đây là một điều khá đơn giản nhưng những gì làm là chúng tôi đang đi từ điểm hỗ trợ cuối cùng và đây là từ một bờ lắp mà chúng tôi đã thực hiện trên điểm và số liệu và hỗ trợ cuối cùng của chỉ số Dow Jones cho đến đỉnh điểm bán ra như chúng tôi đã thảo luận và ở đây chúng tôi đang xem biểu đồ hàng ngày và lượng lớn biến động ở đây vì cơ sở này đang được tạo ra trong khi biến động là điều kiện tiên quyết để xây dựng số lượng trên biểu đồ hình điểm và vì vậy ở đây chúng ta sẽ quay lại và xem xét phân phối rất ngắn gọn những điều tôi muốn làm là tôi muốn bạn tập trung vào lĩnh vực này ngay tại đây và bạn có thể thấy rằng đó là một khoảng thời gian ngắn chỉ 6 tuần nhưng hãy xem qua và xem số đếm mà chúng ta hiểu rõ đây là thang đếm mà chúng tôi đang sử dụng chia tỷ lệ truyền thống và do đó công cụ biểu đồ chứng khoán đang sử dụng số gia tăng 50 điểm để chia tỷ lệ cho chỉ số công nghiệp Dow Jones trong phạm 6 từ 15 đến 17 nghìn, tất cả đều là 50 điểm cho mỗi một trong số các số gia tăng này. Vì vậy mỗi trong số này bây giờ hãy nhìn vào điều này là một sự đảo ngược 3 hộp và nhìn vào cái này, mỗi một trong những hộp này giảm 50 điểm. Biểu đồ dọc. Vì vậy bạn đang nhận loại thông tin khác nhau. Hãy nhìn kỹ vào sự sụt giảm đầy bán lớn cao trào. Đó chỉ là một sự sụt giảm đáng kể và sau đó một nền tảng được xây dựng và vì vậy chúng tôi tính từ N, điểm hỗ trợ cuối cùng của chúng tôi và chúng tôi luôn tính từ cột đi xuống khi tích lũy. Chúng tôi luôn tính từ cột đi xuống cuối, đó là nơi chúng tôi đặt NPC tìm thấy điều đó và sau đó chúng tôi đếm lại trong trường hợp này. Đến đỉnh điểm bán hàng, chúng tôi đếm. Vì vậy chúng tôi thấy ở đây rằng chúng tôi có 15 dọc theo chiều ngang mà chúng tôi đã đếm. Chúng tôi có phương pháp duyệt 3 hộp 50 điểm mỗi hộp. Vì vậy phép toán là như vậy 15 nhân 3
Chúng tôi luôn đếm các cột theo phương pháp đảo ngược, vì vậy 15 cột nhân 3 bằng cách 250 điểm nhiên liệu trong bình cho một cuộc biểu tình, và do đó, số này sẽ tăng lên. Bạn có thể thấy chúng tôi tính hai số này là những khái niệm quan trọng để bạn biết. Ông cuối cùng trong NPC hay được gọi là dòng đếm, vì vậy dòng đếm này là 15.950, vì vậy chúng tôi đếm từ và sau đó chúng tôi tính 20.250 điểm. Có tiềm năng tăng lên để chúng ta có thể thấy rằng nó bật lên và tăng lên đáng kể. Hãy nhìn vào động thái này, nó tăng lên mỗi một trong sự điều chỉnh xen kẽ của hơn 3 ông tại 50 điểm. Vì vậy 150 trong trường hợp này là 50, 100 kéo lại 150 đến 250 điểm sau khi nó bứt phá trên khu vực tích lũy mà nó đã hỗ trợ, và sau đó nó đi lên thành cao trào mua. Bây giờ đây là ở quy mô ngắn hơn, nhưng đây là cao trào mua, và xem xét phạm 6 mục tiêu mà chúng tôi lấy là 2 từ 2 vị trí. Chúng tôi lấy nó từ dòng đếm, chúng tôi thêm 20 đến 50 vào dòng đếm ở mức 15.950, và chúng tôi lấy từ mức thấp nhất là 15.400, và vì vậy chúng tôi có một phạm 6. Chúng tôi luôn xác định phạm 6 mục tiêu, và vì vậy trong trường hợp này, nó đi 17.650 ở mức thấp nhất, và nó đi 18.150 hoặc 18.200 từ vạch đếm, và do đó, đây trở thành phạm 6 của chúng tôi. Xem điều gì xảy ra để chúng tôi đi vào phạm 6 của con bò của mình. Nhiên liệu đã sử dụng hết trong bể chứa ở đây và các hình thức phân phối ổn, vì vậy hãy tiếp tục. Vì vậy tôi đã tính một phân phối nhỏ, và đây là điều chúng tôi thường làm, là chúng tôi sẽ tính số lượng tối thiểu, lấy số lượng tối thiểu, và sau đó chúng tôi sẽ mở rộng nó ra, và tôi đã mở rộng số lượng này ra và làm cho khái niệm về số lượng phân phối của chúng tôi. Nhưng những gì chúng tôi đang làm là sau một dấu hiệu suy yếu, chúng tôi tìm kiếm điểm cung cấp cuối cùng, đợt phục hồi vào điểm cung cấp cuối cùng, và điều đó xảy ra ngay tại đây ở mức 17.750. Chúng tôi đến qua, chúng tôi nhận được cùng một số cột. Vì vậy đây là phạm 6 giao dịch khổng lồ 15. Cột 3 bằng cách đi qua 50 điểm cho chúng tôi cùng một số điểm 20.250, và chúng tôi mức cao sao cho 17.750, 17.950, và chúng tôi đếm qua đây, đánh dấu số đếm của chúng tôi. Đây được gọi là đánh dấu số đếm, trong đó chúng tôi vẽ đường thẳng xuống, và chúng tôi đặt những đường này ngang nhau. Chúng tôi có mục tiêu là 15. 700, đây lại là một phạm 6, 15.715. 500 sẽ trông như thế nào nơi chúng tôi đã đi? Chúng tôi đã đi đến thấp nhất là 15.450 điểm, 56. Chúng tôi đã đi chính xác đến mức thấp nhất là 15.500 bây giờ. Đây là điều. Nếu chúng tôi đi đến 15 cho 419 hoặc 15 cho 4.990, chúng tôi sẽ thêm một hộp khác xuống, và chúng tôi sẽ vượt qua nó bởi 1. Bản hit thực sự tốt, và vì vậy chúng ta có thể thấy ở đây rằng đã đi chính xác đến mục tiêu thấp mà bản phân phối vừa nêu này đã đặt ra, và vì vậy nó không phải lúc nào cũng đạt đến mức hoàn hảo như vậy, nhưng chúng ta không quan tâm đến có được số lượng hoàn hảo. Mối quan tâm của chúng tôi là sau đó bạn có thể thấy ở đây rằng khi nó bị hỏng, nó đã cố gắng phục hồi trở lại trong phân phối mà nó không thể làm được, và tiếp tục xem xét tiềm năng phi thường này. Giao dịch đi xuống này cũng giống như có tiềm năng phi thường trong giao dịch đi lên này, và biểu đồ hình điểm đã xác định rất rõ tiềm năng tồn tại trong giao dịch đó. Vì vậy bây giờ tôi có một nghiên cứu điển hình cho bạn. Vì vậy chúng ta sẽ xem xét Disney. Nhưng chúng tôi sẽ dừng ở đây, và chúng tôi sẽ tiếp tục điều này trong nửa giờ tới.